Xin chào tất cả mọi người. Chúng tôi xin cảm ơn công ty BioNTech và bác sĩ Tâm đã mời tôi đến buổi hội thảo này. And this will be a long day talking about this technique. Hôm nay sẽ là một ngày dài để nói về cái kỹ thuật này. Okay, I came from Portugal. Về đến từ Bồ Đào Nha. The capital of Portugal is Lisbon, and I came from Porto. It's in the north. It's like Hanoi. It's the city. Okay. Theo thầy đến từ thành phố Porto, và đây là hình ảnh của thành phố của thầy. Thì nó cũng là một miền Bắc giống như là. Some pictures of my city. We have this river. This is the old part. Đây là một số hình ảnh về dòng sông ở cái thành phố của thầy. And these are the boats that transport the famous port wine. Trên đây là một số các con thuyền và để chở các khách du lịch. This is the city center with the town hall. Đây là trung tâm thành phố với tòa thị chính. And we have the sea too. We have a river, and then the river goes to Atlantic Ocean. And I live here. Thì góc thầy vừa chỉ là góc thầy đang sống, thầy sống cạnh bờ biển nhé. We have this great park. Đây có một cái công viên rất là to. And at the top of the park, it's my clinic. Và trên đầu của cái công viên này thì là đây phòng khám của thầy. So only some pictures of the clinic. Thì đây là một vài hình ảnh về phòng khám của thầy. We have a lab in the clinic. Trong phòng khám thầy cũng luôn một cái lab. So we can produce the prosthesis at our own clinic. Thì ngay tại phòng khám thầy thì có thể chế tạo ra được những cái phụ hình. Here we have an office, and we have this room for. Và ở đây có một cái phòng họp. This is where I perform the surgeries, and I can transmit to the training room. Ở đây thì có một cái phòng để mà thầy thực hành lâm sàng và cái phòng bên cạnh là phòng để đào tạo. Okay, so let's go. So ta cùng bắt đầu. The foreload, it's a technique that is an evolution of the Holland 4 technique that was developed by Dr. Paolo. I worked very close with him, and here we can see the design that represents this technique. Thì đây là hệ thống foreload này được phát triển dựa trên hệ thống Holland 4 và điều của Dr. Paolo, và thầy làm việc rất là thâm mật với cả ông Dr. Paolo này. So in the foreload technique, we use 4 implants in each jaw, and the 2 anterior implants are straight, and the posterior have an inclination. Thì hệ thống hệ thống foreload này thì sẽ có 2 cây implant đằng trước là kiểu cắm thẳng, 2 cây implant đằng sau là sẽ kiểu cắm nghiêng. We do this inclination of implants to avoid the maxillary sinus and the mental nerve. Lý do tại sao chúng ta lại cắm implant nghiêng này để chúng ta tránh cái vùng răng hàm và tránh cái vùng dây thần kinh hàm dưới. And with this technique is very interesting because we only use 4 implants, and we use immediate loading, so we can do a fixed prosthesis in the same day of the implant. Tại sao cái triết lý foreload này rất là hấp dẫn? Bởi vì là triết lý này chúng ta chỉ cần cắm 4 cái implant ở mỗi hàm thôi, và bệnh nhân có thể được làm phụ hình ngay tức thì, phụ hình chữa được ngay tức thì. Tức chỉ trong một ngày bệnh nhân được cắm implant và sẽ có phụ hình luôn. So we have this kind of results before and after. Sau đây hình ảnh trước và sau khi điều trị. All in the same day. Và đây là hình ảnh trong cùng một ngày nữa. And these are provisional. Okay. Và đây là cái hàm provisional, hàm tạm của bệnh nhân. So let's go on some general concepts. Và bây giờ chúng ta đến với cái nội dung của cái foreload này. De-edentalism, people without teeth, they have some problems because there is a psychosocial impact
nutritional impact, and in quality of life. Thì những bệnh nhân mất răng sẽ gặp những cái vấn đề gì? Ví dụ gặp vấn đề về giao tiếp, về xã hội, gặp vấn đề về dinh dưỡng và ảnh hưởng đến chất lượng của cuộc sống. Almost all the patients that wear the removable dentures, they have problems because this is not a good solution, and they have problems eating without problems with retection, sometimes pain, and they don't have a good quality of life. So we have Thì thông thường những các bệnh nhân này mà sử dụng cái hàm tháo lắp toàn bộ á, thì những hàm tháo lắp toàn bộ sẽ gây đau này, đau đớn và ăn nhai thì khó khăn, thì đây cũng không phải là một giải pháp tốt cho các bệnh nhân này. And we know that when we place implants in a patient, we have some advantages because we have an improvement in function, in nutrition, and in self-confidence. So we are treating patients the way they can eat better, smile better, and be better people too. Thì cái ưu điểm của chúng ta khi mà chúng ta cam kết implant đây là gì? Nó sẽ làm cải thiện cái chức năng, cải thiện cái dinh dưỡng và làm cho bệnh nhân cảm giác bệnh nhân sẽ tự tin hơn và khiến cho bệnh nhân là được nụ cười tốt hơn, bệnh nhân ăn uống tốt hơn và bệnh nhân sẽ trở thành con người tốt hơn. And we know there are a lot of studies that show that when you do implants, even in overdentures, you can have an improvement on loading like 300% in 3 years. Thì chúng ta theo một nghiên cứu thì cho thấy rằng là khi mà chúng ta cắm implant thì khả năng ăn nhai, khả năng cải thiện ăn nhai của bệnh nhân tăng lên đến 300% trong vòng 3 năm. Also very important is to understand that when patients lose teeth, they also lose bone and gums. So, thì một trong những điều quan trọng chúng ta phải lưu ý khi bệnh nhân mất răng không chỉ mất răng mà mất cả xương và mất cả lợi. So when we have a big resorption, there is a great loss of volume, even in the face. Thì khi chúng ta mất răng thì bệnh nhân sẽ mất đi một cái thể tích rất là lớn ở ngay cả vùng ngoài mặt. And when we treat these patients, we must give the patients back not only the teeth, but all the volume that they lost. Vì vậy khi chúng ta phục hồi lại những cái vùng răng này thì chúng ta không chỉ phục hồi lại răng mà chúng ta còn trả lại bệnh nhân những cái vùng thể tích xương hay mô mềm bệnh nhân đã bị mất đi. Like you see here, when you have a big resorption, the teeth must be at the same level, so the prosthesis must compensate this volume. Thì như hình kẹp với chị, thì đây hình hàm răng bình thường và hình hàm răng hai bên đã bị tiêu sống hàm và tiêu lợi. Thì khi chúng ta phục hồi lại răng, chúng ta còn phải phục hồi lại cái phục hình phải gồm có phần lợi để phục hồi những thiếu hỏng về cái phần xương và phần lợi ở bên dưới. So, when people don't have teeth, what kind of solutions do we have? Thì giả dụ trong trường hợp bệnh nhân mất răng thì chúng ta sẽ có những giải pháp nào cho bệnh nhân? So, the first one is the removable denture. Thì cái đầu tiên đấy chính là hàm tháo lắp. So, we know that they have a lot of disadvantages because it's not fixed. Thì ở đây nó có rất nhiều những điểm bởi vì nó không được gắn cố định. And we have problems of stability, people can't eat well, and a lot of discomfort. The only advantage that I see is the cust. Thì có những nhược điểm ví dụ như là nó bị hàm tháo lắp này, nó không ổn định này, ăn nhai thì kém và gây khó chịu bệnh nhân. Nó chỉ có một ưu điểm duy nhất đấy chính là về chi phí thôi. And also I know that people who wear this kind of dentures sometimes have problem like this. This is a big hyperplasia of the tissue due to maladaptation of the prosthesis. Thì ngoài ra thì bệnh nhân có thể một số vấn đề như trên hình đấy, hiện tượng quá sản lợi khi bệnh nhân sử dụng hàm tháo lắp này. And people sometimes have to do a lot of tricks to retain the teeth because sometimes it's very difficult, and we saw something like this that is it's not pretty to see. Thì ngoài ra của bệnh nhân phải gặp một số vấn đề về vệ sinh, đặc biệt khi hàm này cố giữ lại những cái răng như thế này. And we know that the performance of dentures is not very good because when you ask the patients, almost half of the patients have to avoid foods. Almost 1
almost 20% eat better without prosthesis, and 7% don't use the prosthesis at Thì all. theo các nghiên cứu này cho thấy là chúng ta dùng hàm tháo lắp thì có 50% số bệnh nhân là sẽ tránh việc ăn nhai, 17 số phần trăm bệnh nhân là cảm giác ăn nhai, thích ăn nhai mà không sử dụng hàm tháo lắp này, và có 7% bệnh nhân là không sử dụng hàm tháo lắp này. And very interesting is that if you ask these patients if they want implant, almost 80% will accept. Và rất hấp dẫn và rất hay ở đây là có 78% số bệnh nhân là chấp nhận cái việc điều trị implant sau khi bệnh nhân đã dùng hàm tháo lắp. If we use implants, the first option is the overdenture. Overdenture, it's like a removable denture retained by a bar. I don't think that this is a good solution because this is a removable prosthesis. And when people have implants, they have an idea that they will have fixed teeth, and this is not the case. Cái giải pháp thứ hai ở đây là cái giải pháp hàm tháo lắp trên implant. Thì giải pháp hàm tháo lắp trên implant này thì nó cũng vẫn là một hàm tháo lắp dựa trên các cây implant hàm tháo lắp vào, thì thực ra cũng phải giải pháp tốt, bởi vì bệnh nhân khi bệnh nhân đã có cắm implant, bệnh nhân sẽ có ý tưởng trong đầu là cái hàm của mình sẽ là hàm gắn chặt. And if you have to place 4 implants to a bar, nowadays we know that with 4 implants we can do a fixed rehabilitation, so there is no reason for doing an overdenture, only because of the cusp. Thì ở đây khi chúng ta làm một cái hàm tháo lắp này thì thông thường chúng ta sẽ cắm 4 implant vào, và 1 thanh 3 trên 4 cái implant này để hàm tháo lắp có thể nâng lên hạ xuống để có thể tháo lắp vào. Nhưng mà cái hôm nay chúng ta sẽ học về cái hệ thống follow là chỉ cắm 4 implant và bệnh nhân có hàm tháo lắp cố định luôn, thì nó sẽ là một cái vấn đề về vấn đề chi phí giữa hai cái này sẽ không có khác biệt nhiều. What I do a lot of times in my clinic is to do a treatment that I call an upgrade of the treatment. Patients with overdentures that are not satisfied, and we can do something to give him fixed teeth. Thì những cái điều trị mà ông làm phòng khám là thông thường có những bệnh nhân với cái không làm follow luôn, thì ông ấy sẽ cắm implant trước và là cắm hàm, sử dụng như hai implant này cho bệnh nhân làm hàm tháo lắp từ trên. Cái này là thầy cải tiến khi mà thầy bệnh nhân tới và có những cái hệ thống như là hàm tháo lắp trên 2 trên đó, thì thường thường là thầy cải tiến là thầy cắm thêm 2 trên nữa đó, thầy tạo ra cái hệ thống follow. So this is a patient with 2 implants and a ball retaining the denture. She was not satisfied, and these implants are okay. So what I did is to add 2 more implants, and we do a forload. Thì ở đây bệnh nhân These are the implants that the patient had. I just put 2 implants more. Khi bệnh nhân tới thì bệnh nhân đã có hàm tháo lắp dựa trên cái bone attachment của hai cái implant ở phần giữa rồi, thì về vấn đề ở đây bệnh nhân muốn cải thiện về cái khả năng nhai, và thì thầy chỉ đơn giản để cắm thêm 2 cái implant nghiêng ở phía đằng sau rồi để tạo ra hệ thống follow. And this is the result with the provisional prosthesis. Và đây cái hàm provisional hoàn tạm cho bệnh nhân. The before and after. Đây ngày trước và sau khi là another case. This was a patient that came to me because she had this treatment 2 years before. Đây bệnh nhân khác đến với thầy và bệnh nhân được cắm implant này trong trước đây 3 năm. And she was not satisfied because the dentist said that there was no bone in maxilla. So the dentist say, I can't put implants in upper jaw because you don't have bone. And in mandible, I only can do this. Thì bệnh nhân này không có hài lòng với kết quả điều trị trước, bởi vì các bác sĩ trước chỉ nói rằng vùng hàm trên không có xương nên không tạo được implant, và vùng hàm dưới thì chỉ có thể cắm được 3 cây implant như thế này. But one of the advantages of this technique is that we can do this treatment even when there is not enough bone. Thì vậy một trong những cái ưu điểm của hệ thống này là chúng ta có thể điều trị mà ngay trong trường hợp không có đủ xương. So I could do a forload in the maxilla and in the mandible with 2 more implants. Now she has fixed teeth on the upper jaw and in the lower jaw. Thì cái vấn đề là
Chào sinh cái mới vậy.